Chào mọi người nha, bữa nay mình làm thịt chiên. Thịt chiên xong mình xốp củ hành với lại khóm. Mời mọi người nha. Nè. Mời mọi người nha. Mời thêm miếng nữa. Có miếng khóm này. Thơm. Chua chua ngọt ngọt, không có ngán chút nào. Bye bye mọi người nha.